với chàng thanh niên nô lệ. Sau mấy ngày, đức vua Pasenadi quy giáo Đức Phật, và sau câu chuyện 16 giấc mộng của đức vua đã được hai vị đại đệ tử thay nhau giải đoán, thì các quan đại thần, quý tộc, danh gia và khá đông thành phần trí thức trong xã hội tìm đến Jetavana để tìm hiểu môn giáo pháp lạ lùng này. Một mình Đức Phật không thể tiếp kiến hết được. Hai vị đại đệ tử phải thay nhau để trả lời nhiều câu hỏi phức tạp, rồi dẫn dắt họ có cái thấy biết đúng đắn. Các vị thượng thủ trưởng lão khác cũng bận bịu cho việc xuất gia từ lớp này đến lớp khác, căn cứ theo các điều kiện được thọ đại giới đã được chế định tại Trúc Lâm. Thấy tình hình Jetavana như vậy là tạm ổn, hôm kia Đức Phật thông báo là Ngài phải rời Savatthi để đi về phương Nam. Chỉ chừng 100 vị tỳ khưu tháp tùng, trong đó có tôn giả Sariputta, Ananda và thị giả Upavana, tôn giả Mahamokkallana và các vị trưởng lão khác tùy nghi phân bố đi hành hóa các phương. Phía nam Savatthi xa về phía ngoại ô, trong xóm ngà tồi tàn ổ chuột của cư dân nô lệ Chiên Đà La, có gia đình người thanh niên làm nghề hốt phân, nạo vét mương cống bẩn thỉu. Chàng tên là Sunita. Tuy là tầng lớp tiện dân dưới đáy xã hội, nhưng chàng là một con người tốt, sống đời lương thiện. Cha mẹ mất sớm, gia tài để lại là một chòi tre rách nát, vài dụng cụ bằng sắt, vài đòn gánh chuyên giống cùng 5-7 cái ghè lớn nhỏ để đựng phân, tải phân, đội phân khi có công việc. Phía đầu làng, gần con lộ chính là những gia đình lao động chân tay với đủ mọi thứ nghề nghiệp trong xã hội. Họ có đẳng cấp cao hơn Sunita. Lúc có công trình, chính giai cấp này cung cấp việc làm cho giới nô lệ. Mỗi nghề như vậy được quần tụ lại một nơi, trở thành một phường hay một làng. Cho nên có phường chuyên nghề xây dựng, chuyên nghề mộc, phường chuyên nghề đóng xe, nghề ráp cửa, nghề khắc gỗ, làng nghề đúc kim, làng nghề làm dụng cụ lao động các loại, làng nghề gốm, nghề làm vòng hoa, nghề giết súc vật, thợ may, thợ nhuộm. Họ thuộc giai cấp thủ Đà La, có cả nghiệp đoàn thầy thợ, phân ra các nghề nghiệp khác nhau, rất có tổ chức. Từ khi đức vua Pasenadi cưới cô con gái người làm tràng hoa phong làm hoàng hậu, thì giai cấp này đặc biệt được xã hội tôn trọng vị nể. Vả chăng mọi công trình xây dựng và kiến thiết, từ hạ tầng cơ sở đến thượng tầng kiến trúc, đều ở trong tay của họ. Nhưng công lao động cũng chỉ có được ở nguồn này. Khi có nhiều công việc xem ra quá nặng nề hoặc hôi hám bẩn thỉu, thì giai cấp thủ Đà La kêu gọi lớp tiện dân nô lệ đến làm việc với tiền công rẻ mạt, chỉ đủ vừa bụng một người. Do vậy, tiện dân Chiên Đà La không có khả năng sửa sang nhà cửa, tiện nghi sinh sống, cũng như cái chuyện ăn, chuyện ở, chuyện mặc. Sunita nghe tin về Đức Phật và giáo hội tăng đoàn đã lâu, và cũng đã nhiều lần chàng đứng núp sau các lùm cây, nhìn những vị sa môn y áo vàng rực thanh thản trên các ngã đường, ai trông cũng dịu hiền và dễ mến. Nhưng chàng chưa bao giờ dám đến gần, dù 5-7 cái đòn gánh. Sáng nay cũng vậy, vừa đội một ghè phân băng ngang con lộ để xuống bờ ruộng, thì Sunita trông thấy một đoàn sa môn áo vàng, không biết tránh đi đâu, hoảng loạn, sợ hãi quá. Chàng vội lặn xuống một mương nước, lấy rong bèo phủ trùm lên đầu. Qua kẽ hở của những lá bèo, Sunita trông thấy một vị sa môn tướng hạo sáng ngời như một vị đại phạm thiên. Từ đường lớn bước gần lại bên bờ nước, cách chỗ chàng chừng 2 đòn gánh thì dừng lại. Này Sunita, con trốn đi đâu? Như Lai muốn nói chuyện với con. Sunita tưởng tay mình nghe lầm. Không, đúng rồi, vị ấy đang nói chuyện với mình. Ôi, cái giọng nói dịu dàng,
như giọng nói của người mẹ hiền, nhưng chàng cứ im thinh thích, không dám đáp, không dám trả lời. Không sao đâu con Sunita, Như Lai biết tên của con đấy, Như Lai còn biết rất nhiều kiếp trước của con nữa. Con là một người rất tốt bụng, rất lương thiện. Đừng ngại ngùng gì nữa, hãy lên đây để nói chuyện với Như Lai. Lúc Đức Phật bước tới bờ nước để hỏi chuyện chàng nô lệ đội phân, thì tôn giả Sariputta Ananda và thị giả Upawana đồng bước lại. Hội chúng tỳ khưu tăng cũng dừng lại, vây quanh lớp xa lớp gần. Thế rồi dân chúng trong vùng hai bên đường nghe thấy chuyện lạ cũng ùng ùng đổ đến. Nghe giọng nói dịu dàng hiền từ của Đức Phật. Đến lần thứ ba, Sunita mới dám nói: Bạch Ngài Sa Môn, thân thể con hôi hám, áo quần con dơ giấy. Con lại thuộc giai cấp hạ tiện nữa, nên con sợ ô uế đến Ngài. Thật con không dám bước lên đâu. Đức Phật mỉm cười cất giọng phạm âm cho ai ở xa cũng có thể nghe được. Sunita, đúng là thân thể con hôi hám, áo quần con dơ giấy. Con lại thuộc giai cấp hạ tiện, nhưng con không thể nào làm cho ô uế đến Như Lai và giáo đoàn thanh tịnh của Như Lai được đâu mà sợ. Trái lại là khác nữa, này Sunita. Ngưng một chút, Đức Phật tiếp: Con lại muốn hỏi tại sao mà con không dám hỏi chứ gì? Như Lai sẽ nói đây. Như Lai sẽ giải thích vì sao. Vì đối với Như Lai và đệ tử của Như Lai thì ô uế bên ngoài không quan trọng bằng ô uế bên trong. Cái ô uế bên trong mới đáng sợ, mới đáng xa lánh, mới đáng nhòm gớm, này Sunita. Ai sống với tâm địa độc ác, bạo tàn, hung dữ, giết người giết vật là ô uế. Ai sống với tâm địa sang tham, xảo quyệt, trộm cắp lường gạt của người là ô uế. Ai sống với tâm tà vại, tà hạnh, bất chánh là ô uế. Ai sống mà nói dối, nói láo, nói thêu dệt, nói lời ác độc, nói hai lưỡi mới là ô uế. Nói ngắn gọn, cái gốc của mọi ô uế trên đời này là bởi tham lam, sân hận và si mê, này Sunita. Chàng thanh niên nô lệ nghe như uống từng lời từng chữ vào lòng. Cả đời chàng chưa bao giờ được nghe những điều như thế. Tâm trí chàng như được mở ra, cánh cửa giai cấp và truyền thống đã đóng chặt kiếp bần cùng nô lệ của chàng. Dường như chưa có một ánh sáng mặt trời nào len vào đấy được. Này Sunita, giọng của Đức Phật dịu dàng rót vào tai chàng: Con đội phân, nhưng con đâu có giết người giết vật. Con đội phân, nhưng con đâu có lường gạt trộm cắp của ai. Con đội phân, nhưng con đâu có tà vại, tà hạnh và bất chánh. Con đội phân, nhưng con đâu có dối láo ngôn lời ác khẩu với một ai. Như thế chứng tỏ rằng trong con có mầm giống thanh tịnh. Nếu mầm giống ấy biết bón phân, tưới nước, biết cách chăm sóc thì mai sau nó sẽ phát triển trở thành một con người tốt đẹp, hiền thiện xiết bao, này Sunita. Cho đến lúc này Sunita mới mạnh dạn mở lời: Bạch Ngài Sa Môn, vậy thì con chưa đến nỗi ô uế. Là giai cấp tiện dân, nhưng con chưa dám có những tâm địa ô uế như thế. Con cũng muốn tốt đẹp và hiền thiện, vì cái mầm giống ở trong con cũng có tí chút. Nhưng bón phân là thế nào, tưới nước là thế nào, chăm sóc là thế nào, quả thật con chưa hiểu. Muốn bón phân tưới nước, chăm sóc cái mầm giống tốt đẹp có hiệu quả, thì con phải sống đời sa môn khất sĩ như Như Lai, và như hội chúng sa môn của Như Lai đứng xung quanh đây. Con có muốn như thế không Sunita? Con có ước mơ cũng không thể được. Ai mà cho kẻ khốn nạn như con xuất gia sống đời sa môn khất sĩ, khi con là kẻ ở cuối cùng tận đáy của mọi giai cấp? Như Lai sẽ cho con xuất gia, Như Lai sẽ hoan hỷ đón nhận con. Tại sao vậy? Vì giáo hội Như Lai không có giai cấp, không phân biệt giai cấp. Giáo hội của Như Lai là giáo hội bình đẳng cho tất thảy mọi hạng người trong xã hội. Hãy nghe đây Sunita,
Mỗi một con sông đều có tên, trăm con sông đều có trăm gọi tên khác nhau. Nhưng khi trăm con sông ấy về biển cả rồi thì chúng hòa trộn với nhau, trở thành biển lớn. Tên của trăm con sông sẽ không còn nữa đâu. Giáo hội của Như Lai cũng tương tự vậy. Những sa môn khất sĩ, hàng ngàn sa môn khất sĩ, có người xuất thân thái tử, hoàng tử, vương tử, bà la môn gia chủ, tướng lãnh, tổng trấn quý tộc, danh gia triệu phú, thương gia thợ thuyền. Nhưng khi về sống trong giáo hội thanh tịnh rồi thì các giai cấp kia không còn tồn tại, không ai gọi tên nữa, mà chỉ đơn giản là một sa môn sống đời vô sản bần hàn, thiểu dục tri túc, để tu tập, để bón phân, để tưới nước, để chăm sóc cho cái mầm giống hiền thiện này. Sunita, không có giai cấp khi máu ai cũng đỏ, không có giai cấp khi nước mắt ai cũng mặn như nhau này. Sunita. Sunita phủi đám rong bèo trên đầu, bụm hai tay lên đầu, vái lìa. Con hiểu bạch ngài sa môn, mắt con đã sáng ra, đã có một ngọn đèn, trí con cũng sáng ra, ở đó cũng có một ngọn đèn. Con thật là hạnh phúc, được sống cuộc đời mới, làm một hạt bụi đi theo gót chân trần của ngài. Đức Phật mỉm cười, các vị tôn giả và hội chúng tỳ khưu cũng mỉm cười. Ôi, là những nụ cười thanh lặng và siêu thoát. Dân chúng xung quanh thì hò reo sung sướng khi thấy Đức Phật nắm tay chàng nô lệ kéo ra khỏi mương nước. Tôn giả Sariputta và thị giả Upawana trao bình bát cho người bên cạnh rồi bước nhanh lại. Cả hai vị giúp chàng thanh niên tắm rửa cho sạch sẽ. Tôn giả Ananda định lấy chiếc y hai lớp của mình quàng cho Sunita, nhưng bên kia đường một người thanh niên sutra đổi y và bát bước lại, gập đầu xuống. Bạch Đức Thế Tôn, con hay đến kỳ viên nghe pháp. Y và bát này là của con đã tự sắm sửa, khi nào đủ duyên sẽ xuất gia. Nhưng hôm nay con xúc động và sung sướng quá khi thấy Đức Tôn Sư đã xóa bỏ giai cấp, nhận vào giáo hội thanh tịnh một thanh niên nô lệ. Sunita là người bạn tốt, làm việc gì cũng chu đáo đàng hoàng, là niềm tin của tất cả thầy thợ chúng con. Con rất mừng cho Sunita. Vậy y và bác này con tình nguyện dâng cúng để Đức Thế Tôn làm lễ xuất gia cho Sunita. Đức Phật gật đầu chấp nhận và mỉm cười trong tâm, vì cái duyên như thế này ngài cũng đã biết rồi. Sau khi Sunita được cạo đầu mặc y mang bát thì tướng mạo sa môn hiện ra, không còn tìm thấy đâu là hình bóng người thanh niên nô lệ nữa. Đức Phật làm lễ xuất gia ngay cho Sunita bên vệ đường, trước sự chứng kiến của dân chúng địa phương và cả khách bộ hành, người đi ngựa, kiệu phương xa, đủ mọi giai cấp trong xã hội, dừng chân lại tò mò chỉ trỏ luận bàn. Sau đấy, tôn giả Sariputta dẫn Sunita trở lại kỳ viên tịnh xá để bàn giao vị tân tỳ khưu cho các trưởng lão giáo giới, còn ngài sẽ bộ hành theo sau. Thế là không mấy chốc, tin này được loan truyền ra, chấn động cả kinh thành Savatthi. Chuyện cũng đến tai đức vua Pasenadi, triều thần. Có người phản ứng chống đối ra mặt, có người mỉm cười, có người im lặng. Riêng đức vua thì nói với hoàng hậu Malika rằng: hậu là giai cấp Sudra, thuở trước trẫm phong hậu làm chánh cung, dư luận nhân gian cũng ồn ào như vậy đấy. Trẫm đã cách mạng phá bỏ giai cấp từ độ ấy, tuy rất âm thầm. Còn Đức Tôn Sư, trẫm mang bán hiệu ngài cũng muốn phá bỏ giai cấp. Kể từ khi hóa độ dâm nữ Ambapali, ngài là rất công khai, đường chính chánh, nhất là cho anh chàng nô lệ xuất gia ngay bên vệ đường, trước mắt bàn dân thiên hạ, đáng phục, thật đáng khâm phục. Hoàng hậu Malika dè dặt nói: có người nhất là giới cấp Bà La Môn, Sát Đế Lị,
Các nhà giáo dục sẽ cho rằng Đức Phật đã đảo lộn trật tự xã hội, không tôn trọng quy củ, truyền thống đạo lý từ ngàn xưa của cha ông Tâu bệ hạ. Đức vua Pasenadi cười rọ to rồi nói: đạo lý à, lấy bình phong đạo lý à, con người lành tốt hiền thiện mới là đạo lý đích thực, hậu à. Trẫm không đồng ý cách duy trì truyền thống ấy là đạo lý. Cái đạo lý ấy là đạo lý hình thức, là cái đạo lý rỗm, hậu à. Chính kiến của đức vua tối cao trong cuộc đàm đạo với hoàng hậu Melika, sau đó đến tai triều thần, rồi không mấy chốc lan khắp kinh thành. Thế là chỉ 5-7 ngày sau, dư luận im bặt.